rồi chặt rồi nha tại nhà khoan mà nhà khô đó. Đi sport đó solo đi phong ngọc cái này nó 200 trên ở trên nó nhiều cây liên ba tờ bông thôi tờ bỏ ba bông đồng miếng ba bông không có bãi bông giống 20 đường vậy nên xu này đo những con do cho đánh đo những con đo máu đo cho máu cho tôm đạm mình buồn chạy như thế này ở đây là đây không phải có bò nó không nhiều rồi. Không nhiều đâu, cho ta một chiếc ha. Nó còng rồi. Sai không nó nghe ban sân bay chè là ngọc hàng vào sân bay tổ sân bay cái của bá chặt lao cháy đi tiệt nhưng không có xây suối nghe nhé bay nó
lời ăn liệt dùng ngàn hơi prang con do gặp nhau đó áo do mùi na lại mùi na nhưng đó nó mùi mượn rồi nhà khoan nhưng mà nhà khô ra lại nè là những cặp chanh đã ở kia nó nhiều che vì mới nữa chết lên tôi bắt đó solo đi phong ngọc đúng rồi đâu lại